Vương Nhất Bác chính thức gia hạn với Nhạc Hoa, ván bài tỷ đô và chiếc lồng vàng cổ phiếu. Ngày 27 tháng 3 năm 2026, trang chủ chính thức của Nhạc Hoa đã phát đi thông báo xác nhận Vương Nhất Bác chính thức gia hạn hợp đồng quản lý độc quyền. Sự kiện này không chỉ là một mẩu tin giải trí đơn thuần, mà là một chiến lược tài chính cực kỳ khôn ngoan của cả hai bên trước thềm đại hội cổ đông diễn ra vào ngày 16 tháng 4 năm 2026. Theo thỏa thuận cũ, hợp đồng của Vương Nhất Bác sẽ hết hạn vào tháng 10 năm 2026. Tuy nhiên, Nhạc Hoa đã chốt hạ thành công việc giữ chân ngôi sao số 1 của mình sớm hơn nửa năm. Việc công bố thông tin vào thời điểm này mang tính chất an dân đối với các cổ đông. Trước đó, các báo cáo tài chính từng tiết lộ Nhạc Hoa đã đưa ra một mồi nhử cực lớn. 12,5 triệu cổ phiếu giới hạn, tương đương khoảng 1,5% cổ phần công ty nếu Vương Nhất Bác đồng ý ký tiếp ít nhất 4 năm. Việc thông báo đã hoàn tất gia hạn ngày hôm nay, đồng nghĩa với việc các điều khoản khung đã được thông qua. Ngay sau đó, hành động đổi ID Weibo, xóa bỏ tiền tố Uniq của Vương Nhất Bác như một lời khẳng định anh đã sẵn sàng cho một chương mới, độc lập hơn, quyền lực hơn. Câu hỏi lớn nhất lúc này là điều kiện cuối cùng là gì? 1,5% cổ phần là con số Nhạc Hoa hứa từ trước, nhưng với vị thế hiện tại của Vương Nhất Bác, liệu con số đó có giữ nguyên? Theo các báo cáo thường niên, Vương Nhất Bác đóng góp từ 50% đến gần 60% tổng doanh thu cho Nhạc Hoa. Nếu mất anh, giá cổ phiếu công ty có thể rơi tự do. Do đó, không ngoại trừ khả năng con số 1,5% đã được đàm phán tăng lên hoặc đi kèm với các quyền lợi về phân chia lợi nhuận cao hơn hẳn mức cũ. Thời hạn 4 năm hay lâu hơn, Nhạc Hoa cần sự ổn định dài hạn để duy trì niềm tin cho thị trường chứng khoán. Tuy nhiên, với một nghệ sĩ đang ở đỉnh cao và muốn chuyển mình sang phái thực lực như Vương Nhất Bác, việc cam kết thêm 4 năm đến 2030 là một sự đánh đổi lớn. Thỏa thuận này có thể linh hoạt hơn, ví dụ 4 năm quản lý nhưng với quyền tự chủ tuyệt đối về dự án điện ảnh. Nhạc Hoa thừa hiểu rằng nếu bước vào đại hội ngày 16 tháng 4 với một dấu hỏi về tương lai của Vương Nhất Bác, họ sẽ bị các nhà đầu tư xâu xé. Việc hoàn tất gia hạn trước tháng 10 năm 2026 là một nước đi cứu vãn vốn hóa thị trường của tập đoàn. Sát giờ đóng cửa phiên giao dịch ngày 27 tháng 3 năm 2026, trong khi toàn bộ thị trường chứng khoán Hồng Kông đang chìm trong sắc đỏ, mã cổ phiếu 2306 của Nhạc Hoa đã lội ngược dòng ngoạn mục với mức tăng 2,51%. Điều này chứng tỏ niềm tin tuyệt đối của các nhà đầu tư vào biểu tượng thương mại Vương Nhất Bác. Thực tế, các số liệu từ sàn chứng khoán cho thấy Nhạc Hoa đang ở thế cần Vương Nhất Bác hơn bao giờ hết. Bản hợp đồng này không đơn thuần là sự gắn bó của một nghệ sĩ, mà là một chiến thắng rực rỡ về truyền thông tài chính của bà Đỗ Hoa. Một nước đi chiếu tướng giúp bà hoàn toàn làm chủ cuộc chơi trước khi đối mặt với các cổ đông vào ngày 16 tháng 4 tới. Việc công bố sớm trước đại hội cổ đông không chỉ giúp ổn định tâm lý cổ đông mà còn là bước đệm để Nhạc Hoa công bố các báo cáo tăng trưởng lợi nhuận đầy hứa hẹn trong quý tới. Khi Vương Nhất Bác xóa bỏ tiền tố, anh không chỉ định vị lại thương hiệu cá nhân mà còn giúp Nhạc Hoa rũ bỏ hình ảnh một công ty đào tạo idol để tiến tới một tập đoàn quản lý nghệ sĩ thực lực và đa ngành. Hành động xóa chữ Uniq trên Weibo không đơn giản là đổi tên, nó là biểu tượng của sự thoát xác. Về mặt pháp lý, có thể trong hợp đồng mới, Vương Nhất Bác không còn ràng buộc nghĩa vụ với danh nghĩa nhóm nhạc. Một kỷ nguyên đã kết thúc, tiền tố Uniq sẽ không bao giờ được sử dụng nữa. Xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến tất cả các thành viên. Về mặt định vị, Nhạc Hoa và Vương Nhất Bác muốn xây dựng một thương hiệu cá nhân thuần túy, là một diễn viên, biểu tượng thời trang thay vì một idol nhóm nhạc. Đây là cách để anh tiếp cận các nhãn hàng xa xỉ và các dự án điện ảnh chính kịch đòi hỏi chuyên môn cao. Vậy ai là người chiến thắng? Trong thương vụ này, cả hai đều thắng, nhưng Nhạc Hoa là bên thở phào nhất. Với Nhạc Hoa, họ đã giữ được nguồn sống của công ty, đảm bảo báo cáo tài chính năm 2026 sẽ không bị sụt giảm thê thảm. Việc trao cổ phiếu cho Vương Nhất Bác thực chất là biến anh từ một người làm thuê cao cấp trở thành một ông chủ nhỏ. Khi Nhất Bác có cổ phần, lợi ích của anh gắn liền với sự thịnh suy của công ty, anh sẽ có trách nhiệm giữ gìn hình ảnh và hoạt động chăm chỉ hơn để đẩy giá cổ phiếu lên cao. Với Vương Nhất Bác, anh đã đổi lấy sự tự do và vị thế cổ đông bằng sự ràng buộc thêm vài năm. Việc gia hạn sớm giúp anh rảnh tay để tập trung vào các dự án lớn mà không bị phân tâm bởi các tin đồn hết hạn hợp đồng
hay bị đối thủ lôi kéo. Vương Nhất Bác đã chính thức bước vào hàng ngũ những ngôi sao có quyền lực điều phối cả một tập đoàn giải trí. Việc gia hạn này không phải là sự lệ thuộc mà là một cuộc liên minh chiến lược giữa một ngôi sao hàng đầu và một bộ máy quản lý chuyên nghiệp. Chúng ta hãy cùng chờ xem, tại Đại hội cổ đông vào ngày 16 tháng 4 tới, Nhạc Hoa sẽ công bố chi tiết mức tăng trưởng khủng như thế nào sau khi hợp thức hóa được quân bài tẩy mang tên Vương Nhất Bác. Tuy nhiên, ẩn sau sắc xanh hân hoan của bảng điện tử và những con số triệu đô, cuộc gia hạn này vẫn đang châm ngòi cho một làn sóng tranh cãi nảy lửa trong cộng đồng người hâm mộ và giới quan sát ngành giải trí. Nhiều chuyên gia phân tích cho rằng con số 12,5 triệu cổ phiếu thưởng trị giá khoảng 24,5 triệu đô la Hồng Kông, tương đương hơn 21 tỷ đồng, thực chất là một cái giá quá rẻ để đổi lấy sự gắn bó của một đỉnh lưu cấp S. Hãy nhớ rằng, con số này thậm chí còn thấp hơn thu nhập từ một hợp đồng quảng cáo đơn lẻ của Vương Nhất Bác. Việc Nhạc Hoa dùng chiến thuật phân kỳ quy hoạch, tức là trả cổ phiếu theo từng giai đoạn, bị giới phê bình chỉ trích là một hình thức xiềng xích tài chính tinh vi nhằm trói chân nghệ sĩ lâu dài hơn là một sự tri ân thực thụ. Báo cáo tài chính năm 2025 của Nhạc Hoa từng khiến dư luận dậy sóng khi nhắc đến những tác phẩm đình đám của Vương Nhất Bác như Khám phá thế giới mới phần 2 nhưng lại cố tình nhạt hóa tên tuổi của anh. Chiến lược phi Vương Nhất Bác của bà Đỗ Hoa nhằm trấn an các cổ đông rằng công ty không quá phụ thuộc vào một cá nhân, vô hình chung lại bị coi là hành động vắt chanh bỏ vỏ, không cung cấp được sự bảo vệ truyền thông và quyền lợi tương xứng với vị thế của một siêu sao toàn cầu. Một trong những điểm sáng nhất của bản hợp đồng 2026 chính là mô hình cổ đông và studio tự chủ. Khác với những năm trước, khi studio của Vương Nhất Bác vẫn nằm dưới sự điều phối chặt chẽ của bộ máy Nhạc Hoa, thì lần gia hạn này đánh dấu một bước ngoặt về quyền tự quyết. Việc nắm giữ cổ phần giúp anh có tiếng nói trong hội đồng quản trị, đồng thời vận hành studio riêng như một đơn vị độc lập. Điều này có nghĩa là Vương Nhất Bác giờ đây không chỉ được hưởng lợi nhuận chung từ tập đoàn, mà còn nắm trong tay thực quyền chọn lọc dự án điện ảnh, kịch bản hay các hợp đồng thương mại theo ý muốn cá nhân. Anh không còn là một quân cờ trên bàn cờ của Nhạc Hoa, mà đã trở thành người cùng cầm lái con tàu này. Tuy nhiên, sự tự chủ này cũng đi kèm với một chiếc lồng vàng vô hình. Đó chính là sự ràng buộc về trách nhiệm của một cổ đông. Khi bạn sở hữu công ty, bạn không thể chỉ làm những gì mình thích, mà bạn phải làm những gì có lợi cho giá cổ phiếu. Thách thức lớn nhất của Vương Nhất Bác trong những năm tới chính là cân bằng giữa cái tôi nghệ thuật tự do tại studio riêng và nghĩa vụ duy trì lợi nhuận cho đế chế Nhạc Hoa, nơi mà anh đang nắm giữ cổ phần. Dù là sự ổn định chiến lược hay là một sự thỏa hiệp đầy tiếc nuối, bản hợp đồng 2026 này sẽ mãi là một trong những cột mốc gây tranh cãi. Vương Nhất Bác đã chọn tiếp tục con đường đồng cam cộng khổ với Nhạc Hoa, nơi đã đưa anh từ một cậu bé thực tập sinh trở thành một ông chủ nhỏ. Liệu sự trung thành này sẽ mang lại cho anh sự tự do tuyệt đối trong nghệ thuật, hay anh sẽ mãi là nguồn sống duy nhất gánh vác cả một đế chế đang có dấu hiệu lung lay? Câu trả lời có lẽ sẽ nằm ở những dự án điện ảnh và những bước đi thương mại của anh trong thời gian tới. Cuối cùng, xin được chúc mừng Vương Nhất Bác đã chọn được hướng đi tiếp theo cho sự nghiệp của mình. Chúc mừng Nhạc Hoa đã gia hạn thành công với thần tài Vương Nhất Bác. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong bản tin phân tích chuyên sâu hôm nay. Hãy để lại ý kiến của bạn về lần gia hạn này của Vương Nhất Bác. Đừng quên nhấn like và đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.